Hello, xin chào các bạn, chào mừng bạn đã trở lại với channel của Phạm My Blog. Và video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để có thể cắt ảnh thành những cái hình vuông nhỏ để đăng lên bài trên trang page Facebook cho nó sinh động và nó đẹp hơn. Ok. Thì để có thể làm được điều này thì bạn cần phải chuẩn bị đầu tiên nó là phần mềm Photoshop. Các cái phiên bản ở đây mình đang sử dụng phần mềm phiên bản CS6. Ngoài ra thì các bạn sẽ phải chuẩn bị cho mình những cái bức ảnh, và lưu ý một chút là những cái kích thước của những cái bức ảnh này nó yêu cầu sẽ là phải là kích thước vuông các bạn nhé. Nếu như các bạn nào những cái bức ảnh của các bạn không phải là một cái hình vuông thì nó sẽ rất khó để sắp xếp. Theo như mình có thử áp dụng một số cái cách là chia nhỏ hơn nữa, tuy nhiên là khi mà đăng lên nó vẫn bị phá hình. Thì mình lưu ý với các bạn là các bạn sẽ sử dụng, tốt nhất là các bạn sẽ sử dụng cái ảnh mà nó có kích thước vuông. Ví dụ như ở đây thì mình sẽ tạo ra một cái ảnh có kích thước đó là 1000 x 1000, cho nó thành màu đen đi. Để độ màu cho nó thành màu đen đi. Ok, ở đây thì nó sẽ là màu đen như thế này. Đó, thì mình sẽ viết thêm một số những cái ký tự vào đây. Rồi, ok. Thì một số những bạn thường thao tác là sẽ bật cái thước này lên. Tuy nhiên là mình sẽ có một cách mới hơn. Đầu tiên thì các bạn sẽ tìm đến cho mình cái công cụ, đó là công cụ Crop Tool. Ở đây các bạn sẽ chọn vào phần là Size Select Tool. Đó, thì bạn chọn vào. Sau đó thì các bạn sẽ để chuột vào giữa cái trung tâm của cái bức ảnh mà các bạn đang muốn nó cắt nhỏ ra, thì bạn sẽ chọn chuột phải, các bạn chọn vào Divide Season. Đó. Tiếp tục thì mình hơi gọi là hơi dốt tiếng Anh, nên là các bạn thông cảm, các bạn sẽ nhìn vào màn hình, các bạn thao tác giúp mình. Đó. Tiếp theo thì các bạn sẽ tích vây vào hai cái phần này. Thì ở trên nó sẽ tương ứng với đó là cái hàng, còn ở bên dưới thì nó sẽ tương ứng với cột. Ví dụ như là các bạn muốn cắt thành 4 cái hình nhỏ chẳng hạn, thì các bạn sẽ chọn 2 chẳng hạn. Đó, 1, đó, 2, thì nó sẽ cắt ra cho các bạn như thế này. Rồi nó sẽ cắt cho các bạn là 4 cái bức ảnh hình vuông, các bạn ấn ok. Sau khi mà các bạn đã xong rồi, các bạn đã thao tác xong rồi, thì các bạn sẽ ấn tổ hợp phím, đó là Ctrl Alt Shift S, một cái bảng tùy chọn để cho các bạn có thể là thao tác hiện lên. Ở đây thì các bạn sẽ cho nó nhỏ lại 25% để các bạn có thể dễ thao tác, bởi vì là mỗi cái khung bức ảnh này nó sẽ tương ứng với một cái định dạng khác nhau. Nếu như các bạn xuất ra thì nó sẽ ở định dạng git. Bây giờ thì các bạn sẽ chọn ảnh để các bạn chuyển về cái dạng JPG ở đây. Rồi các bạn sẽ chọn JPG ở đây, JPG, JPG. Đây thì mình sẽ để là maximum để cho hình xuất ra nó có thể là đẹp nhất. Rồi sau khi đã xong rồi thì các bạn ấn set. Tại đây thì các bạn sẽ chọn thư mục để lưu, và nếu như bạn có sẵn thư mục rồi thì bạn có thể là để đó lưu. Còn nếu không thì các bạn cứ chọn cái thư mục tag 2 cho mình. Rồi đó, các bạn sẽ chọn cái thư mục này và các bạn ấn set. Thì bức ảnh nó đã được lưu thành 4. Bây giờ thì mình sẽ cho các bạn xem kết quả. Ok, và đây là sau khi mà kết quả mình đã cắt ra thành 4 như bạn thấy, thì nó sẽ đặt tên là 1 2 3 4. Thì sau khi mà các bạn upload lên fanpage của các bạn, những bài viết của các bạn, thì các bạn cũng sẽ upload theo thứ tự này 1 2 3 4. Đó,
thì bây giờ mình sẽ thử là đăng tải lên cái blog và fanpage của mình. Rồi, tại đây thì mình sẽ chọn những cái bức ảnh mà mình vừa cắt ra. Đây, mình sẽ chọn một này, rồi mình sẽ thêm ảnh này, hai này, ok, mình sẽ thêm ảnh này. Tiếp tục là bức thứ ba này, cùng với bức thứ tư này. Đó, các bạn kéo xuống đó thì các bạn có thể thấy là nó sẽ trở thành một cái hình vuông và nó sẽ cắt như vậy, thì khi mà bạn đăng bài nó sẽ đẹp hơn. Đăng này. Rồi, và đây chính là cái bài mà mình cái ảnh mà mình vừa cắt ra. Đó, thì các bạn có thể sử dụng cái cách này để có thể là biến cái bài viết của bạn nhìn nó đẹp hơn, và chúc các bạn sẽ thành công. Hy vọng các bạn thấy video này có ích thì đừng quên like và share, subscribe kênh của mình để nhận được thông báo khi mà mình upload video mới. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.